Poseidon là một trong những loài hồng quyến rũ nhất, với tên gọi gợi nhớ vị thần biển cả trong thần thoại Hy Lạp. Hồng Poseidon mang trong mình vẻ đẹp nồng nàn và tinh tế, mãnh liệt là dịu dàng của biển khơi. Điểm nổi bật đầu tiên của Poseidon đó chính là màu sắc độc đáo hiếm có. Những cánh Poseidon là sự kết hợp tinh tế giữa sắc tím lavender và lẫn với màu xanh của biển, tạo thành một màu sắc mê hoặc. Cái màu mà chỉ cần nhìn thấy thôi là bạn đã chìm hẳn vào mộng. Poseidon có rất nhiều cánh, các cánh của nó mỏng mịn và uốn lượn mềm mại, đẹp như một chiếc váy voan màu tím xanh, được tái tạo bởi nhà giống Codex. Poseidon mang thông điệp về sự thăng hoa của tình yêu, rộng lớn như đại dương, mạnh mẽ như những con sóng và tinh tế, mềm mại như màu xanh của biển. Hồng Poseidon còn có một tên gọi khác là Novalis, đặt theo tên gọi của nhà thơ người Đức, người luôn xem bông hồng xanh là biểu tượng của tình yêu, biểu tượng của sự khác khao. Poseidon không quá nổi bật về mùi hương, nếu kề mũi và ngửi thật kỹ, bạn sẽ cảm nhận được mùi của quả mơ chín nhẹ. Tuy nhiên, mình nghĩ điều này cũng không sao, vì chỉ cần sự kết hợp giữa màu sắc và hình dáng, Poseidon cũng đã chinh phục hết thảy tất tần tật những người yêu hồng rồi. Hãy dành một góc trong vườn của bạn cho Poseidon và bọn mình tin chắc rằng bạn sẽ không bao giờ hết yêu những bông hồng xanh tím đẹp lãng mạn, mơ mộng và tinh tế này. Cảm ơn các bạn đã xem video. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.